Xin chào các anh em Man Ocean. Chúng ta lại gặp nhau trong video tổng hợp mùa giải 2022-2023 của Man United. Ở video trước, chúng ta đã cùng nhau nhớ lại hành trình của Quỷ Đỏ từ giai đoạn đầu mùa cho tới khi mọi giải đấu phải tạm nghỉ để nhường chỗ cho kỳ World Cup mùa đông lần đầu tiên trong lịch sử. Trước đó, một quả bom đã phát nổ ở nhà hát của những giấc mơ. Bài phỏng vấn giữa Ronaldo và nhà báo Piers Morgan đã tạo lên một cơn địa chấn thực sự, buộc huấn luyện viên Ten Hag phải hành động và đưa ra những quyết định cần thiết. Ở video này, chúng ta sẽ nhớ lại câu chuyện đáng buồn đó và cùng nhau đi nốt hành trình tiếp theo của mùa giải các bạn nhé. Nếu chưa xem video phần 1, các bạn hãy vào theo link mà chúng tôi ghi ở phần bình luận nhé. Chúng tôi rất biết ơn nếu nhận được sự ủng hộ của các bạn bằng việc để lại một like và ấn nút đăng ký kênh. Chào mừng các bạn đến với MU Story. Tôi là Tuấn Anh, người sẽ kể cho các bạn nghe những câu chuyện của quỷ. Huấn luyện viên không tôn trọng tôi, đó là lý do tại sao mối quan hệ giữa chúng tôi lại trở lên như vậy. Ông ấy cứ nói trên báo chí rằng ông ấy ủng hộ tôi, ông ấy thích tôi, bla bla bla. Nhưng điều đó chỉ dành cho báo chí, 100% là như vậy. Nếu ai đó không tôn trọng tôi sẽ không bao giờ dành sự tôn trọng cho họ. Tôi nói thật, tôi cảm thấy bị khiêu khích. Chẳng vui vẻ gì khi một huấn luyện viên đưa bạn vào sân 3 phút cuối trong một trận đấu. Xin lỗi, tôi không phải loại cầu thủ đó. Tôi biết những gì tôi có thể cung cấp cho đội bóng của mình. Tôi coi đó là những lời bào chữa. Ông ta không để tôi ra sân với Man City vì tôn trọng sự nghiệp của tôi và rồi lại muốn cho tôi vào sân chỉ 3 phút ở trận đấu với Tottenham. Nó thật là mâu thuẫn. Tôi nghĩ ông ta cố tình làm như vậy. Rõ ràng ông ấy muốn khiêu khích tôi. Tôi không biết chuyện gì đang xảy ra, nhưng kể từ khi Sir Alex Ferguson ra đi, tôi không thấy bất kỳ sự tiến triển nào trong câu lạc bộ này. Ví dụ như việc làm thế nào mà một đội bóng như Manchester United sau khi sa thải Ole, họ lại mang về một giám đốc thể thao để thay thế. Đó là điều mà không ai có thể hiểu được. Nếu bạn còn không phải là huấn luyện viên, bằng cách nào bạn có thể quản lý được MU? Tôi còn chưa từng nghe nói với ông ta bao giờ. Man United đang ép tôi phải ra đi. Không chỉ huấn luyện viên trưởng mà các cầu thủ khác cũng vậy. Tôi cảm thấy bị phản bội. Một số người không muốn tôi có mặt ở đây. Không chỉ riêng năm nay mà ở mùa giải trước nữa. Đó là một vài chia sẻ gây sốc của Ronaldo trong cuộc phỏng vấn với nhà báo Piers Morgan được tờ The Sun đăng tải hôm 14 tháng 11. Không chỉ thẳng thừng chê bai huấn luyện viên, CR7 còn chỉ trích cả câu lạc bộ. Chắc chắn rồi, điều đó là không thể chấp nhận được. MU buộc phải phản ứng ngay lập tức bằng một thông báo ngắn gọn trên trang chủ. Manchester United đã nắm được thông tin về buổi phỏng vấn của Ronaldo trên truyền thông. Câu lạc bộ sẽ xem xét phương án phản hồi sau khi đã nắm được sự thật. Còn bây giờ, chúng tôi sẽ tập trung vào việc chuẩn bị cho phần còn lại của mùa giải. Và rồi chuyện gì đến cũng phải đến. Ngày 23 tháng 11, Quỷ Đỏ ra thông báo chính thức chấm dứt hợp đồng với Cristiano Ronaldo. Việc này có hiệu lực ngay lập tức. Và đó là điều không thể khác được, dù có là huyền thoại của câu lạc bộ đi chăng nữa, CR7 cũng không được phép hành xử như vậy. Với sự ra đi của Ronaldo, huấn luyện viên Ten Hag buộc phải tìm người thay thế ngay khi kỳ chuyển nhượng mùa đông mở cửa. Trong nỗ lực của mình, lựa chọn của ông là tiền đạo đồng hương Wout Weghorst. Sau mùa giải thất bại cùng Burnley khi chỉ ghi được vỏn vẹn 2 bàn thắng sau 20 trận, Weghorst được đem cho mượn tại Besiktas. Anh dường như tìm lại được liềm cảm hứng chơi bóng khi có được 9 bàn thắng sau 18 lần ra sân cho đội bóng Thổ Nhĩ Kỳ. Cùng với việc mất Eriksen do gặp chấn thương dài hạn và phải trả Martin Dubravka cho Newcastle, Quỷ Đỏ phải thay thế bằng 2 hợp đồng với Marcel Sabitzer từ Bayern Munich và thủ môn Jack Butland từ Crystal Palace. Cả hai đều đến dưới dạng đá thuê cho tới hết mùa giải. Như vậy, cả kỳ chuyển nhượng mùa đông, MU có 3 bản hợp đồng cho mượn, nhưng chỉ để thay thế cho những nhân sự mất đi vì những lý do khác nhau, chứ không có sự tăng cường nào cả. Huấn luyện viên Ten Hag buộc phải liệu cơm gắp mắm với lực lượng khá mỏng của mình. Quay ngược lại thời gian về thời điểm các giải đấu trở lại sau kỳ World Cup. Lúc này, MU đang đứng thứ 5 trên bảng xếp hạng với 11 điểm kém hơn đội đầu bảng. Những tưởng Quỷ Đỏ sẽ gặp nhiều khó khăn với sự ra đi của Ronaldo. Nhưng không, giai đoạn hậu CR7 là giai đoạn mà MU có chuỗi trận ấn tượng nhất trong cả mùa giải này. Trong 20 trận liên tiếp trên mọi đấu trường, bắt đầu từ chiến thắng 2-0 trước Burnley ở Cúp Liên đoàn, MU giành tới 16 trận thắng, hòa 3 trận và chỉ để thua duy nhất một lần trước đội đầu bảng Arsenal. Đoàn quân của huấn luyện viên Ten Hag ghi được tới 46 bàn và chỉ để thủng lưới 13 bàn. Trong đó nổi bật nhất là chiến thắng trước Man City ở trận lượt về vòng 20 Premier League và việc vượt qua Barcelona để tiến vào vòng 1/8 Europa League. Marcus Rashford cũng bắt đầu chuỗi trận nhả đạn không ngừng nghỉ, hình thành fan mừng mang tính biểu tượng của anh trong mùa này. Cứ vào cuối tuần, người mộ lại được chứng kiến chàng trai ấy chạy ra góc sân, bình thản nhắm mắt lại và chỉ tay vào đầu sau mỗi bàn thắng. Chân sút người Anh lập công 16 lần cho MU trong giai đoạn này, hiệu suất làm bàn cao nhất của anh kể từ khi bắt đầu sự nghiệp. Kết thúc vòng 24, Man United leo thẳng một mạch lên vị trí thứ 3 trên bảng xếp hạng, kém Man City 3 điểm và thu ngắn khoảng cách với đội đầu bảng Arsenal xuống còn 5 điểm.
Những người hâm mộ lạc quan bắt đầu nghĩ về cuộc cạnh tranh chức vô địch Premier League mà Quỷ Đỏ là một trong 3 ứng viên sáng giá cùng Arsenal và Man City. Cánh báo chí còn tung hô MU lên tận trời xanh khi chỉ ra thống kê rằng Quỷ Đỏ là đội bóng duy nhất ở châu Âu còn cơ hội giành cú ăn 4. Càng có cơ sở hơn cho giả thuyết này bởi chúng ta đã có được chiếc cúp đầu tiên sau khi đánh bại Newcastle trong trận chung kết cúp Liên đoàn vào ngày 26 tháng 2. Nhà hát Old Trafford bắt đầu công chiếu vở diễn đầy mơ mộng. Người hâm mộ cùng mơ và tất cả chìm vào trong giấc ngủ. Hành quân tới Anfield ở vòng 26 Ngoại hạng Anh, MU gặp đội chủ nhà Liverpool với sự tự tin về một chiến thắng. Đội bóng thành phố cảng đang trải qua một mùa giải thảm hại. Sau 25 vòng đấu, họ chỉ có được 35 điểm và cay đắng đứng thứ 8 trên bảng xếp hạng, kém MU tới 10 điểm. Trong khi đó, Man United đang có phong độ cực cao. Nếu giành 3 điểm trước Liverpool, MU có cơ hội lớn để san bằng cách biệt với Man City, bởi ở vòng này họ phải tiếp đón một đối thủ khó chịu là Newcastle. Vì vậy, chắc chắn chiến thắng là mục tiêu của United. Thậm chí nhiều cổ động viên Quỷ Đỏ còn hy vọng đội bóng của mình sẽ hủy diệt The Cop như cách mà Real Madrid làm cách đây không lâu khi đánh bại Liverpool với tỷ số 5-2 cũng trên sân đấu này ở Champions League. Đúng, đã có một màn hủy diệt diễn ra, nhưng kẻ hủy diệt là đội chủ nhà. Gần kết thúc hiệp 1 mà bảng tỷ số vẫn chưa một lần thay đổi, mặc dù đội được đánh giá thấp hơn là Liverpool bất ngờ có được thế trận áp đảo. Dù vậy, Quỷ Đỏ cũng biết cách khiến các cổ động viên chủ nhà thót tim với những pha phản công sắc bén, nhưng chưa có bàn thắng nào được ghi. Phút 43, Cody Gakpo bất ngờ thoát xuống nhận đường chọc khe của Andy Robertson mở tỷ số cho Liverpool. Cổ động viên MU không quá lo lắng, họ nghĩ rằng hiệp 2 Quỷ Đỏ sẽ đáp trả thôi. Nhưng 45 phút của hiệp 2, cổ động viên MU phải chứng kiến màn tra tấn khủng khiếp của đội chủ nhà. Cody Gakpo ghi thêm một bàn nữa cùng Darwin Núñez và Mohamed Salah, mỗi người lập một cú đúp cho đội bóng thành phố cảng trước khi Roberto Firmino đóng nhát búa cuối cùng ở phút 88. Trên bảng điện tử, những con số nhảy múa không ngừng và nó chỉ dừng lại khi tỷ số là 7-0 nghiêng về phía Liverpool. Thất bại thế kỷ, gục ngã tại Anfield, bi kịch sử thi hay 90 phút ê chề, đó là những từ mà người ta dùng để nói về trận thua hôm đó. Cú tát trời giáng của Liverpool kéo MU trở về thực tại phũ phàng rằng chức vô địch Premier League chưa phải là thứ mà họ được phép nghĩ đến trong giai đoạn này, ở mùa giải này. Thậm chí Quỷ Đỏ còn có nguy cơ bị đánh bật khỏi top 4 bởi trong 9 trận tiếp theo tại Ngoại hạng Anh, MU để thua tới 3 trận và 2 lần chia điểm. Newcastle chiếm lấy vị trí thứ 3 và đẩy MU xuống thứ 4. Liverpool và Brighton nhăm nhe trong một cuộc đột nhập vào top 4. Từ vị thế của một kẻ thách thức ngôi vô địch, United phải quay trở lại cuộc chiến để có một vị trí cuối cùng trong top 4. Đó là cách duy nhất để được dự Champions League mùa sau, bởi ở đấu trường Europa League, Quỷ Đỏ đã phải dừng bước ở vòng tứ kết trước Sevilla. Lượt đi, MU nắm lợi thế rất lớn khi dẫn trước 2 bàn trong phần lớn thời gian thi đấu, nhưng khoảng 10 phút cuối trận, cặp đôi báo thủ Malaysia và Harry Maguire liên tiếp phản lấy nhà làm MU đánh mất tất cả lợi thế. Để rồi trận lượt về trên đất Tây Ban Nha, Sevilla đã kết liễu chúng ta với 3 bàn không gỡ. Thêm một trận thua cay đắng và tủi hổ của Quỷ Đỏ. Như vậy, Quỷ Đỏ chỉ còn 2 mục tiêu cho phần còn lại của mùa giải: top 4 và FA Cup. Với việc giành chiến thắng nhọc nhằn trên chấm luân lưu trước Brighton ở trận bán kết, Man United sẽ gặp Man City ở trận chung kết FA Cup vào ngày 3 tháng 6. Xuyên suốt mùa giải này, United đã nhiều lần trở lại mạnh mẽ sau những thất bại ê chề, từ 2 trận thua đầu mùa cho tới các cuộc thảm sát của Man City, Liverpool hay Sevilla. Chúng ta đã biết cách đứng dậy để chiến đấu mà không chịu đầu hàng số phận. Lần này cũng vậy, 4 trận cuối cùng ở Ngoại hạng Anh, MU giành chiến thắng cả 4 và kết thúc mùa giải ở vị trí thứ 3 trên bảng xếp hạng, đưa chúng ta trở lại đấu trường danh giá UEFA Champions League vào mùa tới. Tất cả mọi sự tập trung lúc này hướng về cuộc đấu cuối cùng với Man City ở FA Cup. Mặc dù có bàn thắng của Bruno, nhưng 2 khoảnh khắc lóe sáng của Gundogan đã không cho chúng ta cơ hội giành được 2 chiếc cúp nội lần đầu tiên trong lịch sử. Thất bại trước ngưỡng cửa thiên đường đã khép lại mùa giải thăng trầm và đầy biến cố của huấn luyện viên Ten Hag trong năm đầu tiên nắm quyền tại Man United. Các bạn đánh giá mùa giải này của Man United thế nào? Hãy để lại phần bình luận ở phía dưới video để cho chúng tôi biết nhé. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian. Đừng quên ủng hộ đội ngũ sản xuất của MU Story bằng một like và một subscribe bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.